hạt thơ trên mảnh đất thiền. Dòng thiền tuôn chảy êm ả vô biên, cảm xúc lắng sâu để lòng chiêm ngưỡng. Ánh trăng đứng đợi trên đỉnh chân nguyên, gieo rắc niềm vui trên mảnh đất thiền. Rừng cây xanh biếc đãi ngộ thiên nhiên, ánh mắt thẳm sâu ân tình biển ca. Rát rào cát bụi nơi chốn yên bình, chân nhân ơi ngồi đó từ bao giờ, dòng thời gian vẫn thế cứ thơ. Trăng vẫn đứng đỉnh vết tích những thời cơ, gieo rắc hạt thơ trên mảnh đất thiền. Dòng đời thanh thản dung cảm tương duyên, cảm giác hướng đi để mình trang trải. Tiếng ai reo gọi trên đỉnh thiêng liêng. Tiếng ai reo gọi trên đỉnh.